Con tỉnh rồi à? Ừ, mẹ vào đi. Mẹ, hôm nay còn đau không? Con bị thương đầy mình thế này, sao không nghỉ ngơi thêm chút? Không sao, con đỡ nhiều rồi. Bà Trần Tú Liên cẩn thận quan sát con gái, ngạc nhiên phát hiện sắc mặt con bé của thật tốt hơn hôm qua rất nhiều. Con hồi phục nhanh quá đấy. Con vốn hồi phục nhanh mà. Nên mẹ đừng lo quá, mẹ nhé. Hôm nay con muốn dẫn Niệm Niệm đi chơi. Mẹ đi cùng không? Thôi, hai mẹ con chơi vui vẻ nhé. Mẹ đi thăm sư phụ con đây. Niệm Niệm muốn đi đâu chơi? Con không muốn đi chơi. Chỉ cần được ở bên mẹ là đủ rồi. Nghe câu này, Giang Cảnh biết Niệm Niệm tâm tư tinh tế. Lo mẹ còn đang bị thương, không tiện ra ngoài. Con xem, mẹ giờ chẳng sao cả. Ở mãi trong nhà ngột ngạt lắm. Niệm Niệm đi chơi với mẹ nhé. Chúng ta đi mua bánh ngọt kiểu Hồng Kông ngon lành. Thôi được, con lớn rồi. Con sẽ bảo vệ mẹ. Tiểu thư, đừng đi xa quá. Nhớ nghỉ ngơi nhé. Biết rồi. Giang Cảnh vừa bước ra ngoài, đã thấy một bóng dáng quen thuộc đứng cách đó không xa. Gương mặt anh ta gần như chìm trong bóng tối. Nhưng cảm giác quen thuộc vẫn khiến Giang Cảnh nhận ra ngay người đó. Sao anh lại ở đây? Tưởng Duyệt không nói gì, chỉ nhìn chằm chằm vào cô. Rốt cuộc anh muốn gì? Sao cứ bám theo như âm hồn không tan? Tôi chỉ muốn xem vết thương của cô. Tưởng Duyệt cuối cùng cũng lên tiếng, giọng trầm thấp xen lẫn khàn khàn. Mấy ngày nay anh luôn đóng vai cái bóng, che giấu sự tồn tại của mình, nhưng luôn để ý từng cử động của Giang Cảnh. Anh biết Giang Cảnh trông có vẻ không sao, nhưng thực tế vết thương không nhẹ. Chuyện của tôi không cần anh quan tâm. Chúng ta đã ly hôn rồi. Xin anh giữ khoảng cách thích hợp. Tôi biết mà vẫn đến, Tưởng Duyệt. Chúng ta chẳng còn quan hệ gì. Xin anh đừng vượt giới hạn. Hơn nữa, anh xuất hiện ở đây, chẳng lẽ chỉ vì tôi? Đang làm nhiệm vụ mà còn rảnh rỗi quan tâm tôi. Tưởng Duyệt im lặng, mắt cụp xuống, hai bàn tay bất giác siết chặt. Anh cũng biết mình không nên đến. Đang có nhiệm vụ, không thể tùy tiện hành động. Nhưng nếu không đích thân xác nhận vết thương của Giang Cảnh, anh không thể tập trung vào nhiệm vụ. Tôi là cha của Niệm Niệm. Cô là mẹ của Niệm Niệm. Dù giữa chúng ta không còn danh nghĩa vợ chồng, nhưng vẫn còn Niệm Niệm. Tôi vẫn có nghĩa vụ quan tâm đến cô và Niệm Niệm. Lời này khiến Giang Cảnh khựng lại. Cô biết, Tưởng Duyệt luôn đặt nhiệm vụ lên trên hết. Nhưng giờ vì lo lắng cho vết thương của cô mà tạm dừng nhiệm vụ. Điều này chẳng giống anh ta chút nào. Không cần đâu, chuyện của tôi không cần anh lo. Giờ anh thấy rồi. Anh đi được chưa? Tôi biết, thấy cô không sao tôi yên tâm rồi. Anh nói, lấy từ trong áo một túi giấy tinh xảo. Đây là bánh ngọt kiểu Hồng Kông, Niệm Niệm chắc sẽ thích. Không đợi Giang Cảnh từ chối, anh nhét túi giấy vào tay cô, rồi quay người bước đi nhanh chóng, nhìn bóng lưng anh xa dần. Tay Giang Cảnh cầm túi giấy khẽ siết chặt. Niệm Niệm, con không muốn ăn. Tại sao? Vì bố làm mẹ buồn. Con không muốn nhận đồ của bố. Niệm Niệm, mẹ biết con thương mẹ. Nhưng con không cần ép bản thân thế đâu. Thích ăn thì cứ ăn, đừng vì ai đưa mà từ chối. Đây là chuyện giữa bố và mẹ. Không liên quan đến con, bố đối tốt với con cứ nhận. Đó là điều bố nên làm. 3 năm nay cô chưa từng lấy một đồng của người chồng. Nhưng sau ly hôn, người đàn ông lại thường xuyên lén gửi tiền. Giang Cảnh thay con gái nhận hết. Mẹ, trong này có rất nhiều tiền. Giang Cảnh bình thản. Người đàn ông đáng ghét, nhưng tiền thì vô tội. Cũng buồn cười. Khi kết hôn chẳng nhận ra anh ta giàu thế. Ly hôn rồi tiền lại đến không ngừng. Giang Cảnh dẫn Niệm Niệm đi dạo quanh khu vực. Trước khi trời tối thì về nhà. Cảnh, con không thấy khó chịu chỗ nào chứ? Không sao, mẹ thấy con giống có chuyện gì sao? Giờ là lúc Tương Giang nhộn nhịp nhất, chúng ta ra phố dạo chơi đi. Nói bậy gì thế? Con giờ cần nghỉ ngơi nhiều, vừa về đã đòi chạy ra ngoài. Mẹ tin con đi. Con thật sự không sao. Hơn nữa giờ con là người có tiền rồi. Muốn mua gì đó cho mẹ và Niệm Niệm. Bà Trần Tú Liên lúc này mới nhớ, con gái đã vô địch cuộc thi, còn nhận được tiền thưởng gấp đôi. Dù trong tối có tiền, nhưng đó là đổi bằng cả thân đầy thương tích. Nghĩ thôi đã thấy xót. Đừng tiêu pha bừa bãi. Không sao, tiền này kiếm được không dễ. Nhưng cũng đáng. Dù tiền thưởng trông có vẻ hậu hĩnh, nhưng cuộc thi này thực sự rất nguy hiểm. Nghe nói trước đây từng có người chết. Giờ tuy luật đã thay đổi, nhưng vẫn có không ít người bị thương nặng. Con may mắn thôi. Không gặp phải đối thủ quá hung tợn.
Hơn nữa còn có sư phụ và các sư huynh bảo vệ. Sẽ không sao đâu. Cả nhà cùng ra ngoài, trên phố là những ánh đèn neon rực rỡ sắc màu. Mức độ phồn hoa thật khác thường. Mẹ xem có thích gì không? Đừng ngại, đang dạo chơi. Đột nhiên thấy phía trước có một tiệm đông nghịt khách. Nhìn kỹ, hóa ra là phòng khám đông y của Kiều Thành Công. Chưa kịp nghĩ nhiều, Kiều Thành Công đã tiến đến chỗ họ. Tiểu Cảnh, không ngờ gặp em ở đây. Vết thương của em gần như lành hẳn rồi. Thể chất em mạnh thật đấy. Phòng khám của anh giờ làm ăn tốt nhỉ? Chả trách lâu rồi không thấy anh đến tìm sư huynh. Đó là nhờ bí phương của em đấy. Nói xong, anh đột nhiên thấy Giang Cảnh dắt theo một đứa trẻ. Phía sau còn có bà Trần Tú Liên. Mắt Kiều Thành Công thoáng chút xót xa. Sở dĩ Giang Cảnh không mang họ Kiều, hóa ra vì bị thất lạc nhiều năm. Gần đây mới được nhận về. Sau này, thu nhập từ phòng khám anh sẽ chia cho em nhiều hơn. Không cần, đó là việc nên làm. Bí phương em cho quá lợi hại. Giờ phòng khám chuyên trị hói đầu đã nổi tiếng. Đợi mạnh hơn nữa, anh định mở rộng việc kinh doanh ra nội địa. À đúng rồi, bố anh và đại bá đều nói muốn em về nhà Kiều, vào Gia Phả. Xin lỗi, em đã có võ quán rồi. Không muốn thêm liên hệ nào nữa. Tùy em, nhưng nếu cần giúp đỡ, cứ đến tìm anh bất cứ lúc nào. Thành Công, gia y thế nào rồi? Không tốt lắm. Dù sao cũng không phải ai, cũng như Giang Cảnh thế này. Không chỉ thiên phú võ học cao, thể chất cũng tốt như vậy. Bà Trần Tú Liên nghe nhắc đến Niệm Niệm, lâu Giang Cảnh nhận ra tâm tư của mình. Mẹ đi thăm giày đi, con dẫn Niệm Niệm đi dạo tiếp. Bà Trần Tú Liên hơi do dự, nhưng Giang Cảnh nói mình không sao. Bà vẫn đi. Mẹ, chúng ta đi đâu? Đi mua quần áo mới cho con, rồi đi ăn món ngon. Đi trên phố, cô nhớ đến chuyện tiệc mừng công cuộc thi. Là nhà vô địch, cô phải tham dự. Nhưng trước đó, cô muốn dẫn Niệm Niệm và mẹ đi chơi thêm vài ngày. Dù sao cũng hiếm khi tụ họp. Niệm Niệm, đến đây. Có muốn thử mấy cuốn sách tranh vui nhộn không? Mẹ, ở trường nhiều bạn biết ngoại ngữ lắm. Con cũng phải cố gắng học. Niệm Niệm của chúng ta giỏi nhất. Nói xong, Giang Cảnh để Niệm Niệm tự chọn sách. Còn mình thì đi tìm sách bài tập chuẩn bị cho kỳ thi đại học. Chọn được vài cuốn sách tiếng Anh. Niệm Niệm hài lòng. Con bé muốn lấy cuốn sách ở kệ cao hơn, nhưng vẫn thiếu chút nữa. Chỉ đành quay lại tìm mẹ giúp. Con muốn lấy cuốn này à? Niệm Niệm quay lại, thấy một cậu bé cao hơn mình. Đưa cuốn sách đến trước mặt. Con bé lịch sự nhận lấy. Cảm ơn anh, không cần cảm ơn. Cuốn sách này anh cũng đọc rồi. Câu hỏi trong đó không chặt chẽ lắm. Có vài câu hỏi bị lỗi. Như câu này, không có chủ ngữ. Không nói rõ có bao nhiêu người. Vậy kết quả tính ra, sao biết được là đáp án đúng? Nên nó không có lời giải. Đây là câu hỏi về quán tính tư duy. Không chặt chẽ, vậy anh giới thiệu cuốn khác cho em được không? Cậu bé suy nghĩ một chút, lấy một cuốn khác đưa cho Niệm Niệm. Đúng lúc đó, đột nhiên vang lên hai giọng nói khác nhau. Niệm Niệm, Hồng Diệp, con đang làm gì thế? Giang Cảnh bước ra từ phía kệ sách bên cạnh. Ánh mắt chạm phải một người phụ nữ cũng vừa bước tới. Thấy Giang Cảnh, cô gật đầu chào. Con đang giới thiệu sách cho bạn. Người phụ nữ nhìn cuốn sách trên tay Hồng Diệp, rồi nhìn cô bé nhỏ nhắn trước mặt. Trông chưa đến tuổi đi học tiểu học, mà lại muốn đọc sách toán dành cho lớp lớn. Xin lỗi nhé, em gái. Sách Hồng Diệp chọn hơi khó. Em nên chọn sách khác đi. Không sao đâu. Con muốn cuốn này. Thấy Niệm Niệm thích. Giang Cảnh đi đến quầy thanh toán. Hồng Diệp, sao con lại giới thiệu cuốn sách khó như thế cho cô bé? Mẹ, bạn ấy không phải trẻ con bình thường. Mặt cậu bé còn nét trẻ con, nhưng giọng nói rõ ràng và điềm tĩnh. Lý Thanh Như nghe vậy thì ngẩn ra, cúi xuống nhìn Niệm Niệm kỹ hơn. Đôi mắt đứa trẻ trong veo nhưng lộ chút chín chắn. Nhìn là biết không phải đứa trẻ tầm thường. Khi họ chuẩn bị rời đi, gặp Giang Cảnh vừa thanh toán xong trở lại. Cảm ơn mẹ. Lý Thanh Như nhìn cảnh mẹ con họ tương tác, mắt thoáng chút ngưỡng mộ. Dù cô cũng có con trai, nhưng Hồng Diệp tính cách độc lập, hiếm khi thể hiện sự dựa dẫm vào cô. Vậy chúng tôi đi trước nhé. Giang Cảnh định dẫn Niệm Niệm đi ăn trà chiều, rồi xem một bộ phim. Dù sao ở tuổi Niệm Niệm,
Không thể lúc nào cũng vùi đầu vào sách. Đến một tiệm trà kiểu Hồng Kông, Niệm Niệm nở nụ cười hạnh phúc. Mẹ, ngon lắm. Giang Cảnh nhìn dáng vẻ mãn nguyện của con, lần đầu cảm nhận được ý nghĩa của mọi nỗ lực. Dùng xong trà chiều, hai mẹ con đến rạp chiếu phim, nhưng không ngờ vừa đến quầy vé, lại gặp mẹ con Lý Thanh Như. Thật trùng hợp, đúng là trùng hợp. Các chị cũng xem bộ phim hoạt hình này à? Ừ, còn nửa tiếng nữa mới bắt đầu. Hay là chúng ta trò chuyện một chút? Giang Cảnh thấy Niệm Niệm và Tưởng Hồng Diệp nhìn nhau rất vui mừng, nên cũng không từ chối. Nhận ra em gái được nhận nuôi tỏa sáng, nhưng chị gái nuôi lại ghen tị đỏ mắt. Mẹ đến thăm nom cũng bị lạnh nhạt. Tôi là Lý Thanh Như, làm nghề kinh doanh, con gái chị tên Niệm Niệm đúng không? Hồi nãy ở tiệm sách, thấy Niệm Niệm chọn toàn sách khó. Thật đáng ngạc nhiên. Con bé từ nhỏ đã thích đọc sách và học. Tôi thấy Niệm Niệm và Hồng Diệp nói chuyện rất hợp. Chị là người địa phương à? Không, tôi đang làm việc ở Tương Giang. Làm nghề gì? Giết lợn, ý chị là làm ở lò mổ. Đúng, thật trùng hợp. Nhà tôi mở nhà máy chế biến thịt. Xem ra chúng ta khá có duyên. Bố của Niệm Niệm đâu? Chúng tôi ly hôn rồi. Xin lỗi, tôi không nên hỏi chuyện riêng tư thế. Một mình nuôi con của không dễ. Nhưng chị dạy Niệm Niệm tốt thế này. Thật đáng nể. Giang Cảnh mỉm cười, không nói gì thêm. Lý Thanh Như đưa ra một tấm danh thiếp. Đây là danh thiếp của tôi. Nếu sau này chị đến Bắc Kinh làm việc, có thể liên lạc với tôi. Nhà máy thịt của chúng tôi luôn tuyển người. Lương và đãi ngộ đều tốt. Giang Cảnh nhận danh thiếp. Dù hiện tại chưa có ý định đến Bắc Kinh, nhưng vẫn cảm ơn. Nhìn xa xa, Niệm Niệm và Tưởng Hồng Diệp trò chuyện rôm rả. Nếu có người bạn hợp ý như thế, thì đúng là duyên phận. Cùng lúc đó, bà Trần Tú Liên theo Kiều thành công đến nhà chính nhà Kiều. Vừa vào sân đã gặp Kiều Trường Sinh. Bà Trần, vừa hay, tôi có chuyện muốn nói với bà. Gia chủ Kiều có chuyện gì? Là về chuyện của Giang Cảnh. Tôi nghĩ con bé nên về nhà chính. Bà cũng biết, tài nguyên của nhà chính tốt hơn võ quán Vân Anh nhiều. Không chỉ có huấn luyện viên võ thuật chuyên nghiệp, còn có giáo viên giỏi học hành. Nghe nói con bé muốn thi đại học. Nếu ở nhà chính, những chuyện này không thành vấn đề. Tiểu Cảnh, con bé, tôi biết hiện tại con bé sống tốt ở võ quan Vân Anh. Nhưng bà nghĩ mà xem, con bé là con gái. Ở chỗ đó dù sao cũng không tiện. Hơn nữa con bé còn phải chuẩn bị thi đại học. Phân tâm như vậy, với con bé quá vất vả. Nhưng đó là lựa chọn của con bé. Hiện tại con bé sống rất tốt. Tôi là mẹ, không thể ép buộc con. Bà Trần, bà phải nghĩ xa cho con. Ở nhà chính, con bé chẳng phải lo gì. Kiều Dê Y trong phòng, nghe rõ cuộc đối thoại này. Lòng dâng lên một cảm giác chua xót. Từ nhỏ đến lớn, cô ở nhà hô phong hoán vũ, là viên ngọc quý được mọi người nâng niu. Thậm chí còn có ý thức đặc biệt, được nhà chính nhà Kiều công nhận. Cô luôn nghĩ mình là thiên kim kiêu ngạo. Nhưng từ khi Giang Cảnh xuất hiện, mọi sự chú ý cô ấy thu hút. Ngay cả mẹ cũng luôn đặt Giang Cảnh lên đầu. Khi bà Trần Tú Liên vào phòng, Kiều Gia Ý không kìm được nữa. Cuối cùng mẹ cũng nhớ đến con. Gia Ý, con sao thế? Con sao à? Hôm qua mẹ chẳng phải đi theo Giang Cảnh rồi sao? Chẳng quan tâm sống chết của con. Gia Ý, giờ trong lòng mẹ chỉ có cô ấy. Từ khi cô ấy xuất hiện, mẹ dồn hết tâm tư vào cô ấy. Con bị thương mẹ cũng không quan tâm. Chỉ vì cô ấy một mình ở võ quán không ai chăm sóc. Gia Ý, con nghe mẹ giải thích. Con ở nhà chính có 3 người chăm sóc. Nhưng Tiểu Cảnh chỉ có mẹ. Vậy trong lòng mẹ, con không quan trọng đúng không? Dù sao con có người chăm sóc. Mẹ có thể toàn tâm toàn ý với cô ấy. Con sao lại không hiểu chuyện thế? Tiểu Cảnh một mình nuôi con ở võ quán. Chẳng có người thân nào chăm sóc. Đủ rồi, con không muốn nghe mẹ nhắc đến cô ấy. Mẹ đi đi, con không muốn thấy mẹ. Gia Ý, con đừng kích động. Vết thương của con nói rồi, không muốn thấy mẹ. Vài ngày nữa con sẽ về Bắc Kinh. Sau này cũng không quay lại. Mẹ cứ yên tâm chăm sóc. Con gái cưng của mẹ đi. Bà Trần Tú Liên đứng ngây ra. Bà không hiểu. Con bé đã chịu bao khổ cực, vất vả lắm mới trở về nhà. Sao Gia Ý lại không thể thông cảm chút nào? Dù Kiều Gia Ý không phải con ruột,
Nhưng bà Trần Tú Liên chưa từng muốn. Mẹ còn chưa đi sao? Con mệt rồi, muốn nghỉ ngơi. Bà Trần Tú Liên bất đắc dĩ quay người rời khỏi phòng. Bước ra khỏi cổng nhà chính, bà không kìm được lau đi nước mắt nơi khóe mắt. Bao năm qua, bà đã nợ Giang Cảnh quá nhiều, giờ muốn bù đắp. Lại làm tổn thương trái tim Kiều Gia Ý là một người mẹ. Bà nào muốn hai đứa con gái đều không tốt, nhưng tính cách Gia Ý ngày càng cực đoan. Hoàn toàn không nghe bất kỳ lời giải thích nào, Kiều Thành Công đứng trong sân. Nghe rõ, cuộc đối thoại giữa bà Trần Tú Liên và Kiều Gia Ý, anh không khỏi lắc đầu. Mày nhíu chặt. Bà mẫu, bà đừng quá buồn, Gia Ý còn nhỏ. Qua thời gian sẽ ổn thôi. Cảm ơn Thành Công. Làm phiền các con chăm sóc Gia Ý. Tiễn bà Trần Tú Liên đi. Anh cầm phương thuốc chị hỏi mới pha chế. Đi thẳng đến gặp bố Kiều Trường Thọ. Bố xem phương thuốc mới này. Lại là thuốc chị hỏi. Con bé Giang Cảnh không biết điều. Không muốn về nhà chính thì thôi. Con còn cứ mang mấy thứ tà đạo này đến làm phiền bố. Bố nói thế là không đúng. Phương thuốc gì mà phương thuốc? Nhà Kiều chúng ta cần gì dùng mấy thứ dân gian này? Bên ngoài có tốt đến đâu được. Vẫn là nhà mình ổn nhất. Bố nói thế. Giang Cảnh ở ngoài sống tốt lắm. Con đoạt giải nhất cuộc thi võ thuật. Phương thuốc này cũng không phải không tốt. Ở ngoài chịu bao khổ cực. Con phải chuẩn bị thi đại học. Khổ sở biết bao, nếu về nhà chính. Chẳng phải lo gì. Kiều Thành Công vốn định nói, phương thuốc này là Giang Cảnh đưa. Muốn bố thấy tài năng của em họ. Nhưng nghe bố nói vậy, lòng cũng bực tức. Bố không dùng thì thôi. Dù sao cũng không phải con hỏi. Bị chạm vào chỗ đau lặp lại. Kiều Trường Thọ sắc mặt khó chịu. Con bé đó sớm muộn sẽ hối hận. Con nói chuyện kiểu gì thế? Con nói sai sao? Bố cứ nghĩ ngoài kia không bằng nhà mình. Nhưng người ta lại sống tốt ngoài đó. Phương thuốc này bố không dùng. Mai mốt em là sẽ ghen tị khi thấy người khác dùng hiệu quả. Nói xong, anh không quay đầu rời đi. Để lại Kiều Trường Thọ một mình tức giận. Giang Cảnh dẫn mẹ và Niệm Niệm về nhà. Bà Trần Tú Liên luôn có chút tâm trí không yên. Mẹ đi thăm Gia Ý rồi à? Ừ, đi rồi. Con bé ổn. Vài ngày nữa sẽ về Bắc Kinh. Giang Cảnh không hỏi thêm. Cô và Kiều Gia Ý vốn chẳng có giao tình. Đối phương cũng không ưa cô. Không sống chung càng tốt. Nhưng thấy đôi mắt mẹ đỏ hoe, chắc hẳn hai người lại không vui vẻ. Nhưng nếu bà Trần Tú Liên không nói, cô cũng không hỏi nhiều. Tại tiệc mừng công, cô gái bắt được hung thủ. Cô gái ra tay giúp vì chính nghĩa. Sư huynh luôn quan tâm cô âm thầm ghen. Em sắp đi thật à? Ừ, em phải về chuẩn bị thi đại học. Nhưng Tương Giang điều kiện tốt hơn mà. Niệm Niệm học ở đây chắc cũng tốt hơn. Em quen sống ở nội địa hơn. Hơn nữa em phải thi đại học. Trình Tinh Hà há miệng, muốn nói gì đó, nhưng bị Lư Thất Phong từ phía sau cắt ngang. Thôi, người ta có kế hoạch riêng. Cậu đừng lo bậy. Nhưng em về rồi đừng bỏ bê luyện võ. Dù không còn thi đấu, nhưng võ học cần tích lũy mỗi ngày. Em biết, sư huynh. Sau này anh sẽ thường xuyên đến kiểm tra em. Chưa đi mà đã bắt đầu càu nhau rồi. Lư Thất Phong lừa một cái. Không nhịn được muốn đánh tên đồ đệ này. Trước đây, chưa từng thấy cậu ta quan tâm ai như thế. Sau khi Giang Cảnh rời đi, Lư Thất Phong nhìn Trình Tinh Hà đầy ẩn ý. Sao, thích Tiểu Cảnh rồi à? Sư phụ, thầy nói bậy gì thế? Thích thì theo đuổi đi. Gái như Tiểu Cảnh, vừa xuất sắc vừa xinh đẹp. Chẳng bao giờ thiếu người theo đuổi. Lần tới gặp lại, biết đâu bên cạnh đã có người khác. Không có chuyện đó, thầy nghĩ nhiều rồi. Về phòng sau, Trình Tinh Hà không khỏi nghĩ ngợi. Liệu mình có thực sự quá ít quan tâm Giang Cảnh, nên mọi người mới nghĩ cậu thích sư muội. Nghĩ đến dáng vẻ lạnh lùng, nhưng pha chút dịu dàng của Giang Cảnh. Trái tim Trình Tinh Hà không khỏi đập nhanh, nhưng cô sắp rời đi. Còn mình, hình như chưa sẵn sàng nói ra cảm xúc này. Vài ngày sau, tiệc mừng công diễn ra như dự kiến. Trước đây mọi người chủ yếu chú ý võ công của cô, hiếm ai để ý đến ngoại hình. Giờ nhìn kỹ, mới nhận ra cô có gương mặt như minh tinh Tương Giang. Tiểu Cảnh giờ khí chất càng ngày càng tốt. Như Kỳ Phong cảm thán, ánh mắt đầy ý vị nhìn Trình Tinh Hà. Tân thiếu niên cầm ly rượu đến trước mặt Giang Cảnh, mắt ánh lên vài phần tán thưởng. Thực lực hiện tại của cô Giang, em là tôi càng không mời nổi.
Tân Tổng nói đùa rồi. Không phải đùa. Tôi của không nhìn lầm người. Cô đúng là rất giỏi. Cuộc thi lần này càng chứng minh điều đó. Giang Cảnh từ ánh mắt anh ta thấy vài phần kiên định. Liền trực tiếp ngắt lời ý đồ của anh ta. Tôi chuẩn bị rời Tương Giang rồi. Nhanh vậy, cũng đúng, người tài như cô. Ở đâu cũng sẽ phát triển tốt. Cảm ơn Tần Tổng thời gian qua đã chiếu cố. Cả tiền thưởng cuộc thi nữa. Tiền thưởng dành cho nhà vô địch. Không phải cho cô nhận được là nhờ bản lĩnh của mình. Không cần áy náy gì. Thái độ tiền thoại đúng mực của anh ta khiến Giang Cảnh bớt bài xích anh ta. Ít nhất người này còn biết giữ chừng mực. Xa xa, vài người nhà Kiều thấy cảnh này đều lộ vẻ ngạc nhiên. Sao Giang Cảnh quen Tần Thiếu Nhiên? Hơn nữa nhìn Tần Thiếu Nhiên, hình như rất tán thưởng cô ấy. Đúng thế, bình thường muốn nói với Tần Thiếu Nhiên một câu cũng khó. Giờ lại chủ động trò chuyện với Giang Cảnh. Trong góc, Tưởng Duyệt không quan tâm đến chuyện giao lưu tại tiệc. Với anh, những dịp này phiền phức nhất. Người đông, mắt tạp, ai cũng phải cẩn thận gấp bội. Đột nhiên, đôi mắt đen như mực khóa chặt vào Tần Thiếu Nhiên. Nơi đó xuất hiện một tia sáng đỏ kỳ lạ. Tiểu thư, cô không sao chứ? Tôi không sao, đây là người của Tam Hoa Hội. Một trong những thế lực ác lớn nhất Tương Giang. Hành sự của chúng luôn tàn nhẫn. Không ngờ hôm nay dám ra tay ở dịp này. Tôi lo chúng sẽ nhắm vào cô. Đừng lo, tôi sắp rời Tương Giang rồi. Sau tiệc mừng, trên đường Trình Tinh Hà và Giang Cảnh về nhà, cậu ấp úng nhìn Giang Cảnh. Sao thế? Sao hồi này em lại giúp Tưởng Duyệt? Như cách anh giúp người khác thôi. Thấy người gặp nguy, ra tay giúp là phản xạ bản năng. Nhưng dù sao anh ta là chồng cũ của em. Hơn nữa anh ta từng làm em tổn thương. Đó là chuyện quá khứ. Giờ em không để chuyện cũ làm phiền nữa. Hơn nữa trong tình huống đó, không nên để cảm xúc cá nhân xen vào. Đặt anh ta vào nguy hiểm, cũng là đặt chúng ta vào nguy cơ. Trình Tinh Hà nhìn gương mặt kiên định của cô, lòng dâng lên cảm xúc phức tạp. Đêm càng khuya, phố Tương Giang vẫn sáng rực đèn. Tần Thiếu Nhiên ngồi trong xe chống đạn, sắc mặt u ám. Rõ ràng công tác an ninh tiệc mừng rất kỹ lưỡng. Nhưng người của Tam Hoa Hội vẫn xâm nhập được. Tần Tổng, ngài đừng lo. Chúng tôi đã sắp xếp xong. Sẽ sớm đưa ngài rời Tương Giang. Vất vả cho các anh. Thực ra anh không lo cho an toàn của mình. Là một doanh nhân thường xuyên giao thiệp với các thế lực. Anh đã quen sống trong nguy hiểm. Điều khiến anh phiền lòng là Tam Hoa Hội dám công khai ra tay với anh. Hiển nhiên, chúng nhắm vào kế hoạch đầu tư ở nội địa của anh. À đúng, vị đồng chí của anh không sao chứ? Ngài yên tâm, đoàn trưởng Tưởng thân thủ rất tốt. Chút vết thương này với anh ấy chẳng là gì. Tần Thiếu Nhiên nhớ đến Tưởng Duyệt và sự phối hợp ăn ý của anh với Giang Cảnh trong hỗn chiến, không khỏi tò mò. Đoàn trưởng Tưởng và cô Giang, họ quen nhau à? Cái này thuộc về riêng tư. Tôi không rõ lắm. Ngài tự hỏi lãnh đạo chúng tôi đi. Tần Thiếu Nhiên không hỏi thêm. Giờ anh có chút hối hận. Đã không ngừng cố lôi kéo Giang Cảnh. Nếu không vì anh, Giang Cảnh đã không rơi vào nguy hiểm tối nay. Khi chuyện này kết thúc, bảo trợ lý sắp xếp, gửi cho cô Giang ít chi phí y tế. Cùng lúc, tại nơi khác, Tiểu Cảnh, vết thương của em thật không sao chứ? Không sao, chỉ là vết thương ngoài da. Sư phụ, chuyện này đừng nói với mẹ và Niệm Niệm. Kẻo họ lo lắng. Biết rồi, nhưng vết thương của em thật không sao. Lúc này, Kiều Thành Công vội vã bước tới. Tiểu Cảnh, anh lấy từ trong áo một hộp quà tinh xảo, đưa cho Giang Cảnh. Đây là bà nội bảo anh chuyển cho em. Bà biết em là người nhà thì rất vui. Nhưng bà không thích chỗ đông người, nên nhờ anh mang đến. Bà còn nói, hy vọng trước khi em rời Tương Giang, có thể cùng bà ăn một bữa cơm. Giang Cảnh nhận hộp quà, nhớ đến bà Kiều của thật đối xử tốt với mình. Hơn nữa, dù là bà Kiều hay Kiều Thành Công, khi chưa biết thân phận của cô, đã rất thân thiện với cô, cũng không như người khác ép cô về nhà Kiều.